Cái chén súp gì cá chai của mình như thế này thì nó cũng đã hoàn thành rồi các bạn. Các bạn thấy ha. Để mình dỡ lên cho các bạn xem ha. Cái này thì nó rất là thanh mát nha các bạn. Rất là vừa ăn, ngọt tự nhiên. Của núm nè, rau củ nè. Rất là bắt luôn. Các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mình mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Các bạn hôm nay mình đã quay trở lại với cái channel của mình ha. Thì trước tiên mình sẽ chia sẻ với các bạn cái món là súp vi cá chai. Thì trước tiên thì chúng ta sẽ cần có nguyên liệu đó là nấm rơm nè các bạn, 200g nấm rơm ha. Một cái củ sắn. Một cái củ sắn nhỏ như thế này thôi. Một củ cải trắng và nửa trái lê nha các bạn ha. Cái trái lê này thì mình để nấu nước cho nó ngọt ha. Tiếp theo thì mình sẽ có đây là một cái cuốn bún tàu nữa các bạn, nhưng mà mình chỉ sử dụng phần nửa thôi nha. Đây là một cái miếng đậu hũ tươi ha, một miếng đậu hũ trắng và 4 cái củ hành tím. Tiếp theo gia vị thì mình sẽ có đây là tiêu nè, bột ngọt nè, muối, đường và dầu ăn. Tiếp theo đó thì sẽ là ngò nha các bạn. Rồi mời các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Cái phần bún tàu này thì các bạn sẽ đem ngâm với nước lạnh cho nó nở mềm nha các bạn. Mình không làm mất thời gian của các bạn thì mình đã ngâm cho nó nở mềm như thế này. Thì các bạn để cho nó ráo ha. Để cho nó ráo thì các bạn cắt cho nó nhỏ nhỏ ra. Các bạn cắt cho nó ra khoảng chừng từ 5 tới cái 7 cm đó các bạn ha. Cho nó cắt cho nó ngắn ngắn đó các bạn. Thì tiếp theo thì mình sẽ xắt cái phần củ sắn ra ha. Các bạn xắt củ sắn ra, xắt mỏng thái sợi nha các bạn. Các bạn xắt mỏng như thế này ha. Xắt cho nó hết cái phần củ sắn của mình nha các bạn. Cái củ sắn thì các bạn chia ra làm 3 phần ha. Thì 2 phần thì các bạn thái mỏng ra như thế này để mình nấu nước súp ha, nấu nước ngọt ha. Còn một phần thì các bạn thái thiệt mỏng, thái sợi nhỏ ra cho mình nha các bạn. Các bạn thái cho nó nhỏ nhỏ như thế này nè, nhỏ hơn thì càng tốt nha các bạn. Rồi bây giờ mình đã xắt xong cái phần củ sắn, mình sẽ cho nó ra để một bên ha. Cái phần củ cải trắng thì các bạn cũng xắt giống như vậy luôn ha. Nhưng mà củ cải trắng thì các bạn xắt ra để nấu nước súp thôi, chứ không cần để thái sợi nhỏ đó. Cái này thì mình để riêng nha các bạn. Đó, cái bạn này thì các bạn cũng xắt thái mỏng như thế luôn. Nên là các bạn mình đã xắt xong hết ha. Bắt đầu mình sẽ đi nấu cái nước ngọt nha các bạn. Rồi các bạn chuẩn bị cho mình có một cái nồi nước nha. Thì các bạn cho vào đây 1 lít nước. Rồi các bạn cho tất cả các phần rau củ này của mình vô đây luôn. Các bạn nấu nước ha. Bạn lấy cái nước ngọt của nó. Rồi mình để đây nha các bạn.
thời gian mà mình nấu cái nước ngọt ha. Giờ mình sẽ đi rửa núm nha các bạn. Núm này thì mình đã cắt chân rồi. Mình thì đã rửa xong rồi đó các bạn. Nhưng mà mình sẽ đem trụng lại nước sôi một ít ha. Các bạn sẽ cho vào đây một xíu muối, ít muối thôi. Và các bạn để nước nóng vô ha. Các bạn để nước nóng vô, các bạn sẽ trụng sơ nó khoảng 5 phút nha các bạn, cho nó sạch ha, tất cả các bụi bẩn của cái phần nấm của mình nè. Trụng sơ qua nước nóng. Rồi đến cái phần mà cái củ sắn mình sắc bệnh hồi nãy nè các bạn cũng trụng qua nước nóng luôn ha. Trụng qua nước nóng mà các bạn cho vào đây một ít muối nha, cho vô một xíu muối nha các bạn. Cái phần tàu hũ trắng này thì các bạn sắc nhỏ ra ha, nhỏ ra khoảng chừng bằng cái ngón tay vậy là được rồi đó các bạn. Các bạn sắc cho nó nhỏ nhỏ như thế này là được ha. Rồi bây giờ cái phần củ hành này thì các bạn cũng sắc nhỏ ra lần lát mình phi hết các bạn. Các bạn cứ sắc như thế cho đến hết cái phần củ hành của mình. Giờ hành thì mình đã bằm nhuyễn rồi nè các bạn. Ngò thì mình cũng đã sắc ra luôn rồi ha. Nấm giờ thì mình sẽ sờ rồi nè các bạn. Bây giờ mình sẽ chẻ nó ra làm tư ha. Cái nào bự thì các bạn sẽ chẻ nó ra làm tư, còn cái nào nhỏ thì các bạn chẻ nó ra làm hai ha. Hoặc là các bạn có thể sắc mỏng như thế này cũng được nè. Đó. Hoặc là các bạn có thể sắc mỏng nó như thế này. Các bạn làm như vậy cho đến hết cái phần nấm của mình nha các bạn. Các bạn cái nồi nước ngọt của mình ha. Giờ mình nấu nãy giờ nó đã được rồi đó các bạn. Bây giờ mình sẽ vớt cái này ra nha. Rồi. Các bạn vớt nó ra ha. Cái thằng nước chung của mình không á thì nó còn khoảng chừng 2 chén, 3 chén, 2 chén là được rồi đó các bạn. Rồi cái nồi nước của mình để vớt ra nó còn được bao nhiêu ha các bạn. Bây giờ mình sẽ nhấc nó xuống ha. Thì bắt đầu mình sẽ đi xào mình phải đi phi cái phần hành với lại nấm nha các bạn. Rồi các bạn bắt cái chảo lên ha. Các bạn cho dầu vô. Mình sẽ để hành vô các bạn phi cho nó vàng nha. Các bạn để lửa thiệt nhỏ để mình phi cái hành nó vàng từ từ nha các bạn. Để mình để lửa lớn quá mình phi hành thì nó sẽ dễ bị cháy khét ha. Rồi bây giờ hành của mình đã vàng là thơm ha. Giờ mình sẽ cho cái phần nấm vô luôn các bạn. Đầu các bạn sẽ nêm gia vị vô đây ha. Các bạn sẽ cho vào đây nửa muỗng này ha, nửa muỗng đường các bạn. Một xíu bột ngọt. Và một ít muối nha các bạn. Các bạn xào cho nó cơ ha, nó rút bớt nước đó các bạn. Rồi mình sẽ để vô trong cái nồi súp của mình nha. Rồi cái chảo nấm của mình nó đã khô như thế này thì được rồi các bạn. Mình sẽ tắt lửa ha. Đầu mình sẽ bắt cái nồi nước súp của mình lên lại. Rồi bây giờ cái nồi súp của mình nó đã sôi trở lại rồi đó các bạn. Thì mình sẽ cho tàu hũ vô ha. Giờ nấm các bạn xào hồi nãy các bạn cũng sẽ cho nó vô đây luôn. Đó. Thì các bạn cái này ha thì chừng nào nó sôi trở lại thì mình sẽ nêm nó luôn nha các bạn. Rồi mình sẽ cho đường vô đây nha các bạn. Trước tiên chúng ta sẽ cho vào đây một muỗng đường trước ha. 1/4 muỗng cà phê bột ngọt. 1/4 muỗng muối luôn nha các bạn. Cà phê thôi nha các bạn. Mình để cho nó sôi lên ha. Rồi mình sẽ nêm lại nha.
Rồi bây giờ cái nồi nước của mình nó cũng đã sôi lại. Đậu hũ với lại nấm của mình nó cũng đã chín rồi đó các bạn. Mình sẽ nêm lại coi nó như thế nào ha. Nó còn hơi lạc các bạn ơi. Giờ mình sẽ cho thêm xíu muối nữa ha. Giờ mình sẽ cho vào đây nữa muỗng cà phê muối nữa các bạn. Cái phần bún tàu các bạn cũng sẽ cho nó vô đây luôn. Đó, thì đã cho rồi ha. Thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là 2 muỗng cà phê bột bắp nha các bạn, hoặc là các bạn có thể sử dụng bột năng ha. Bạn mình để vô đây tạo cho cái súp của mình nó sánh lại nha. Rồi, bây giờ mình sẽ cho cái phần bột vô đây luôn nha các bạn. Các bạn cho nó vô ha. Thì các bạn để cho nó kẹo lại nha. Khi nào các bạn thấy cái nước súp của mình nó sẽ sánh lại á, thì mình sẽ tắt bếp nha các bạn. Đó, các bạn thấy nó đã sánh lại được một ít hơn hồi nãy ha. Thì mình sẽ cho cái phần củ sắn này vô cuối cùng nha. Rồi đó các bạn. Bây giờ mình sẽ tắt bếp ha. Cuối cùng thì mình sẽ cho vào đây một ít tiêu nữa nha. Khi nào mà các bạn múc ra chén thì các bạn có thể các bạn gãi thêm tiêu ha, với lại ngò các bạn lên. Rồi bây giờ cái món súp chi cá chay của mình thì đến đây thì nó cũng đã hoàn thành rồi đó các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo ha.